Thoa sẽ hướng dẫn cho các anh chị làm. Nếu như trong trường hợp mà các anh chị không có cái máy cắt ấy, thì các anh chị xử lý cái thì thế nào? Cho chị mượn dao đi em ơi. Nóng quá. Cho chị mượn dao đi em ơi, cho chị mượn dao đi nào, làm cho rồi. Nhân viên gọi mãi mà không đứa nào mà nó thèm trả lời. Trời ơi, mới thuê về để làm gì nữa. Nó hành tôi đây. Đây này. Đấy, cái này nó chín rồi đây cả nhà nhá. Đây, đấy. Đây nha cả nhà ơi, ví dụ như trong trường hợp mà các anh chị cắt bằng máy cắt không được, Thoa hạ xuống đây nha. Thoa hạ xuống đây rồi lát nữa lấy kéo cắt này. Đây này. Mọi người có thể cắt bằng dao này. Ok chưa? Đó. Cắt bằng dao này. Anh chị nào mà không cắt được máy thì cắt bằng dao như thế này nha.